Phùng Thiệu Phong nói, cho dù Triệu Lệ Dĩnh có xuất sắc đến đâu, nàng cũng không trở thành một người vợ đức hạnh trong hôn nhân truyền thống. Phùng Thiệu Phong vô tình để lộ biệt danh Siang Siang của con trai mình trên một chương trình truyền hình. Phản ứng của anh ấy khá thú vị, thay vì tiếp tục nói chuyện cởi mở, anh ấy nhanh chóng nhấc điện thoại, gọi cho Triệu Lệ Dĩnh và thận trọng hỏi, anh có thể nói với em được không? Anh ấy dường như không đang thảo luận với vợ mình, mà giống như đang xin phép cấp trên hơn. Đối với hầu hết mọi người, đây có thể chỉ là một trò đùa giữa vợ chồng. Nhưng đối với Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, cuộc điện thoại này giống như một tấm gương phản chiếu những khía cạnh chân thực nhất trong cuộc hôn nhân của họ. Một người quen chủ động, còn người kia quen nhường nhịn. Cuộc hôn nhân của họ chỉ kéo dài 3 năm, không phải vì một trong hai người ngoại tình, cũng không phải vì một trong hai người ngừng yêu người kia, mà vì bản chất cốt lõi của họ xung đột. Một bên xông pha trận mạc, bên kia dạo chơi trong công viên giải trí. Hành trình đến thành công của Triệu Lệ Dĩnh thực sự đáng ngưỡng mộ. Xuất thân từ một vùng nông thôn ở Lạng Phương, Hà Bắc, không có bất kỳ mối quan hệ nào, cô bước chân vào ngành giải trí với tư cách là một người hoàn toàn mới. Cô đã trải qua 7 năm làm diễn viên quần chúng, sống trong tầng hầm, ăn mì gói và bị sỉ nhục trước công chúng. Cô ấy thực sự dốc hết sức mình vào việc quay phim. Cô ấy đã bị thương nhiều lần khi treo mình trên dây, nhưng chưa bao giờ phát ra tiếng động nào. Cô ấy đã quay phim trong điều kiện nhiệt độ dưới 0 độ C mà không cần người đóng thế. Khi đạo diễn nói rằng khuôn mặt tròn không thể đóng vai chính, cô ấy đã phản bác ngay lập tức, khuôn mặt tròn thì có gì sai, tại sao tôi không thể đóng vai chính? Động lực này đã đưa cô từ một diễn viên phụ vô danh trở thành một nữ diễn viên hàng đầu. Với các vai diễn trong những bộ phim truyền hình như Hành trình của Hoa, Công chúa sứ giả và Câu chuyện Minh Lan, cô thực sự trở thành một nữ chính ngoài đời thực. Phùng Thiệu Phong thì khác, anh ấy đến từ Thượng Hải, xuất thân từ một gia đình khá giả và có một cuộc sống êm đềm từ nhỏ, bao gồm cả việc bước chân vào ngành giải trí một cách thuận lợi. Anh ấy đóng vai một quý ông lịch lãm, và cuộc sống của anh ấy phản ánh điều đó. Anh ấy có tính cách dễ chịu, thậm chí hơi thiếu quyết đoán. Mẹ anh ấy khá quyết đoán, điều mà anh ấy thừa nhận, và anh ấy được kiểm soát nghiêm khắc khi lớn lên, vì vậy anh ấy quen với việc phải vâng lời. Thoạt nhìn, hai người này có vẻ rất hợp nhau, nhưng trên thực tế, họ đại diện cho hai lối sống hoàn toàn khác biệt. Từ dừng lại không tồn tại trong từ điển của Triệu Lệ Dĩnh. Cô ấy quen với việc tự mình đưa ra quyết định và gánh vác trách nhiệm. Ngay cả sau khi kết hôn và sinh con, cô ấy vẫn tiếp tục làm việc chăm chỉ. Cô ấy trở lại làm việc chưa đầy 1 năm sau khi sinh con, vừa đóng phim truyền hình mới, tham gia chương trình giải trí và quảng cáo, làm việc muộn đến đêm khuya là chuyện thường tình với cô ấy. Phim trường là ngôi nhà thứ hai của cô. Phùng Thiệu Phong hình dung một cuộc sống khác biệt. Anh tin rằng một mái ấm nên tràn ngập sự ấm áp và tình cảm gia đình, và vợ chồng nên ở bên nhau ngày đêm. Họ nên có thể chia sẻ mọi chuyện và dựa vào nhau khi mệt mỏi. Anh sẵn sàng dành thời gian cho con cái và cũng mong muốn có ai đó ở bên cạnh mình. Một bên xông pha trận mạc, bên kia dạo chơi trong công viên giải trí. Hướng đi của họ hoàn toàn khác nhau, làm sao họ có thể tiến xa được? Nỗi thất vọng của mẹ Phong và sự bướng bỉnh của Triệu Lệ Dĩnh. Đã có tin đồn rằng mẹ của Phùng Thiệu Phong không mấy hài lòng với con dâu. Sự không hài lòng của bà xuất phát từ một số yếu tố, xuất thân từ nông thôn, việc cô từ chối sinh con thứ hai và việc cô không muốn từ bỏ sự nghiệp của mình. Xuất thân của Triệu Lệ Dĩnh có thể là một vấn đề trong mắt gia đình họ Phong, nhưng bản thân Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ né tránh hay cảm thấy xấu hổ về điều đó. Thái độ của cô rất rõ ràng, tôi xuất thân từ vùng quê và tôi có được ngày hôm nay hoàn toàn là nhờ vào sự nỗ lực của chính mình. Từ bỏ sự nghiệp để ở nhà làm vợ làm mẹ là điều không thể. Phùng Thiệu Phong đang ở thế tiến thoái lưỡng nan, một tình huống khá khó xử. Một bên là người mẹ độc đoán, bên kia là người vợ không chịu nhượng bộ. Anh ta không phải là người giỏi đưa ra quyết định, nên không thể làm hài lòng cả hai bên. Điều này càng khiến anh ta khổ sở. Ví dụ điển hình nhất là việc chăm sóc con cái. Khi Triệu Lệ Dĩnh sinh con, Phùng Thiệu Phong vô cùng lo lắng, đứng ngoài phòng sinh. Sau khi em bé chào đời, vì sợ nhầm lẫn, anh liên tục chụp ảnh bằng điện thoại để làm bằng chứng. Điều này cho thấy anh ấy thực sự quan tâm đến gia đình mình như thế nào. Vấn đề là, chỉ quan tâm thôi thì chưa đủ, điều anh ấy muốn là sự bầu bạn, một cuộc sống mà mỗi ngày đều có người chờ đón anh ấy khi anh ấy về nhà, và anh ấy có thể tâm sự với cô ấy bất cứ khi nào cần. Triệu Lệ Dĩnh không thể đáp ứng điều đó, cô ấy vô cùng bận rộn, cô ấy không có thời gian cho những cử chỉ tình cảm. Phùng Thiệu Phong đã nói một điều khá cảm động trên chương trình. Anh ấy nói rằng anh ấy thường khóc khi không vui và Triệu Lệ Dĩnh không cố gắng an ủi anh ấy nhiều mà thay vào đó bảo anh ấy đi gặp các con. Nhìn thấy khuôn mặt mềm mại, đáng yêu của con trai khiến mọi nỗi buồn phiền của anh ấy tan biến. Bạn thấy đấy, ngay cả việc khóc cũng cần được chính bản thân mình xử lý. 5 năm sau ly hôn, hai con đường hoàn toàn khác nhau. Họ ly dị vào năm 2021 và đến nay đã tròn 5 năm. Trong 5 năm này, cả hai đã đi theo những con đường hoàn toàn khác nhau. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh dường như đang thăng tiến rực rỡ.
Từ hạnh phúc vạn nhà đến gió hè rực rỡ, mỗi dự án đều ổn định hơn dự án trước. Bộ phim truyền hình của CCTV năm nay, Thị trấn nhỏ, biến cố lớn, ra mắt vào đầu năm đã đạt tỷ lệ người xem cao nhất lên đến hơn 2,77%, thậm chí còn nhận được lời khen ngợi từ Nhân dân Nhật báo. Cô ấy cũng trở thành nhà sản xuất, ký hợp đồng với những tài năng mới và bắt đầu xây dựng đế chế kinh doanh riêng. Các hợp đồng quảng cáo liên tục đến và nguồn lực trong lĩnh vực thời trang của cô ấy vô cùng lớn. Vào tháng Giêng năm nay, cô ấy xuất hiện trên trang bìa của tạp chí Elle lần thứ 3, bán được 4.000 bản chỉ trong 2 giờ, trở thành người đầu tiên trong số các nữ diễn viên thuộc thế hệ sau năm 1985 đạt được thành tích này. Để chuẩn bị cho vai diễn, cô đã cắt mái tóc dài mà mình đã để suốt 5 năm, xuất hiện trên màn ảnh mà không trang điểm, vác bao cát trong bùn và bảo vệ xi măng dưới mưa xối xả. Khi quay phim với Phượng Hoàng, cô mặc 3 lớp áo giáp cổ và chiến đấu trong cái nóng 40 độ. Thể trạng của cô tốt đến mức cư dân mạng nói rằng cô còn giỏi đánh nhau hơn cả Chu Kiều 10 năm trước. Hiện tại, bà đang giữ các giải thưởng Flying Apsara Award, Golden Eagle Award và 100 Flower Award, trở thành nữ diễn viên đầu tiên sinh sau năm 1985 đạt được Grand Slam, giải thưởng dành cho các diễn viên xuất sắc nhất nhiều giải thưởng. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong lại sống khá kín đáo, anh giảm tần suất xuất hiện trên phim trường và dành nhiều thời gian hơn cho con trai. Có người đã chụp ảnh anh quỳ xuống buộc dây giày cho con trai ở cổng trường mẫu giáo và để con trai cõng trên vai tại một cuộc thi thể thao. Một nhân viên bảo vệ trong khu chung cư của anh cho biết anh đến đón con đúng giờ hơn là đi làm và hoàn toàn không hề tỏ vẻ ta đây. Năm nay, trong mùa Tết Nguyên đán, anh ấy đã trở lại màn ảnh với vai phụ trong phim Pegasus 3. Anh ấy đã dành hơn 40 ngày trên phim trường, là người đầu tiên tham gia và là người cuối cùng hoàn thành việc quay phim. Sau đó, 3 bộ phim truyền hình khác đã được chính thức công bố, một cựu chiến binh, một nhà nghiên cứu khoa học và một thám tử thời nhà Đường, 3 vai diễn hoàn toàn khác nhau, dường như chứng minh rằng anh ấy vẫn còn khả năng diễn xuất. Người yêu cũ lý tưởng nhất là người mà bạn có thể cùng nuôi dạy con cái. Điều đáng ngưỡng mộ nhất ở cặp vợ chồng đã ly hôn này là cách họ giải quyết các vấn đề của con cái. Sau khi ly hôn, cả hai không hề có bất kỳ mâu thuẫn hay lời lẽ công kích nào trước công chúng, ngay cả giới truyền thông cũng không tìm thấy bất kỳ thông tin tiêu cực nào về họ. Các văn bản tòa án quy định quyền nuôi con chung, trong đó Phùng Thiệu Phong thường xuyên đưa đón con mỗi tuần, còn Triệu Lệ Dĩnh chịu trách nhiệm chăm sóc con cái hàng ngày. Họ chia sẻ lịch trình của con trai, Siang Siang, trên điện thoại với lịch tiêm chủng và các cuộc họp phụ huynh giáo viên được lên kế hoạch tỉ mỉ. Có lần, Phùng Thiệu Phong đưa con đến bệnh viện, và sau khi khám xong, đứa trẻ lại được Triệu Lệ Dĩnh trở về bằng xe của cô ấy, toàn bộ quá trình diễn ra suôn sẻ. Cư dân mạng chứng kiến điều này đã bình luận mức độ thấu hiểu này còn mạnh mẽ hơn nhiều cặp vợ chồng chưa ly hôn. Triệu Lệ Dĩnh gần như bị ám ảnh trong việc bảo vệ sự riêng tư của con trai mình. Cô ấy không bao giờ công khai khuôn mặt con trai. Có lần, cô ấy đăng một bức ảnh con trai vẽ nhưng đã xóa ngay sau đó vì lo sợ cư dân mạng sẽ dùng hình ảnh đó để bới móc đời tư con trai mình. Cô ấy thậm chí còn đăng một thông điệp cầu xin giới truyền thông không chụp ảnh trẻ vị thành niên. Phong Thiệu Phong cũng vậy, ông đã từ chối nhiều công việc không cần thiết để dành thời gian cho con cái. Ông nói rằng hạnh phúc của con cái là hạnh phúc lớn nhất của ông. Tháng 3 năm nay, Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ trên mạng xã hội một bức tranh do con trai mình vẽ, rất sáng tạo. Bức tranh vẽ những cột đèn đường có hình nốt nhạc, nhà cửa và đường phố được sắp xếp theo kiểu so le. Bức vẽ của cậu bé 7 tuổi rất chi tiết và thể hiện trí tưởng tượng phong phú. Cư dân mạng đã tràn ngập màn hình với những lời khen ngợi, nói rằng cậu bé rất tài năng và khiến mẹ mình tự hào. Một số thống kê cho thấy trẻ em sống trong gia đình đơn thân ở Trung Quốc có nguy cơ mắc các vấn đề sức khỏe tâm thần cao hơn 30% so với trẻ em sống trong gia đình bình thường. Nhưng Siang Siang hoàn toàn không bị ảnh hưởng và có tính cách vui vẻ, hoạt bát. Đây có lẽ là thành công lớn nhất mà Triệu Lệ Dĩnh đạt được trong 5 năm kể từ khi ly hôn với Phong Thiệu Phong. Vào tháng 3 năm 2026, Phùng Thiệu Phong, 47 tuổi, chính thức công bố mối quan hệ mới của mình. Bạn gái anh được cho là không hoạt động trong ngành giải trí và trẻ hơn anh khá nhiều. Cả hai đã bị chụp ảnh nắm tay nhau khi đi mua sắm và ăn kem, cho thấy một mối quan hệ ổn định. Tin tức này đã gây ra một làn sóng phẫn nộ trên mạng. Một số người hỏi, vậy còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Triệu Lệ Dĩnh không trả lời. Những ngày đó, cô đang bận rộn quảng bá bộ phim mới để kiểu tóc mái ngắn thẳng và mặc váy trắng khi giao lưu với người hâm mộ trong buổi phát trực tiếp. Khi người dẫn chương trình nói đùa rằng có một số người hâm mộ đến sự kiện, cô giật mình lùi lại và nói, đừng làm tôi sợ. Phản ứng có phần vụng về đó đã trở thành một meme và lan truyền rộng rãi. Một số người khen cô ấy chân thành và dễ thương, trong khi những người khác lại cho rằng cô ấy đang cố gắng trông trẻ hơn để thu hút sự chú ý. Cô ấy không quan tâm đến những lời đó và cứ tiếp tục công việc của mình. 5 năm sau khi ly hôn, cả hai đều đã trở thành người mà họ muốn trở thành. Một người đang tỏa sáng rực rỡ trong sự nghiệp, trong khi người kia đã ổn định cuộc sống yên bình bên gia đình.
Một số người cảm thấy tiếc cho Phùng Thiệu Phong, nói rằng anh ta cưới phải một người phụ nữ quá mạnh mẽ và họ sẽ không thể hòa hợp. Số khác lại nói rằng Triệu Lệ Dĩnh quá tham vọng, thậm chí còn bỏ bê gia đình. Nhưng bạn đã bao giờ nghĩ về điều này chưa? Nếu Triệu Lệ Dĩnh không nỗ lực đến vậy, liệu cô ấy có đạt được vị trí như ngày hôm nay không? Nếu cô ấy thực sự từ bỏ sự nghiệp để trở thành một người vợ và người mẹ tận tụy, liệu cô ấy có còn là Triệu Lệ Dĩnh như trước nữa không? Phùng Thiệu Phong muốn một người phụ nữ sẵn lòng thỏa hiệp, nhưng Triệu Lệ Dĩnh từ chối thỏa hiệp từ đầu đến cuối. Cô ấy không làm gì sai, và anh ấy cũng vậy. Sai lầm nằm ở chỗ họ muốn những điều khác nhau. Có người hỏi, phụ nữ thành đạt trong sự nghiệp có nhất thiết kém trong việc quản lý hôn nhân của mình không? 5 năm sau, Triệu Lệ Dĩnh đã trả lời câu hỏi này. Không phải cô ấy không giỏi quản lý mọi việc, mà là cô ấy chọn quản lý bản thân mình trước tiên. Còn về hôn nhân, điều đó phụ thuộc vào người bạn gặp.